khổng lồ luôn nha cả nhà ơi. Chính trước là Phương đã lấy một lần rồi, mình về mình ăn rồi. Thôi này mình không lấy nữa, mình để lại hang nha. Nó sẽ tự nở được đó nha. Xin gì nữa này. Ui khổng lồ luôn nha cả nhà ơi. Ủa em khổng lồ luôn, quá bự. Giờ xem nè. Quá bự luôn nha cả nhà. Mấy em này bự hơn em chiến trước nữa.